Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 2 tháng 9 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Cuộc so kè Mỹ-Trung tiếp tục có những diễn biến căng thẳng, chủ yếu do Bắc Kinh kích động. Cụ thể, đáp trả bình luận của Bộ trưởng Không quân Hoa Kỳ, quân đội Trung Quốc khẳng định họ không sợ Mỹ, không sợ đau và không sợ chết. Trong khi đó, đại sứ Trung Quốc tại Washington ngang nhiên chỉ trích cả ông Biden và ông Trump. Ở eo biển Đài Loan, mồi lửa xung đột cũng đang nhen nhóm bùng phát do lo ngại Bắc Kinh phát động tấn công. Toàn bộ lực lượng vũ trang và cư dân hòn đảo sắp tham gia diễn tập ứng phó với tên lửa thù địch. Đài Loan còn bổ sung hàng ngàn súng máy, súng cối để chống trả mọi âm mưu chiếm đảo. Ở viễn cảnh xa hơn, bà Thái Anh Văn tuyên bố Đài Loan có thể là lực lượng nòng cốt giúp đảm bảo an ninh khu vực. Một số diễn biến đáng chú ý khác, ông Putin bình luận chua chát 20 năm của quân đội Mỹ ở Afghanistan đã kết thúc trong bi kịch và tổn thất. Taliban tuyên bố bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân ở Kabul. Sân bay Ả Rập Saudi bị thiết bị không người lái tấn công, nhiều hành khách bị thương. Tại Thái Lan, người dân đổ xô đi mua sắm sau khi nới lỏng phong tỏa. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Hôm thứ Ba ngày 31 tháng 8, Thần Tiến Khoa, người phát ngôn của Không quân Trung Quốc khẳng định, lực lượng của chúng tôi luôn duy trì hai phương châm, thứ nhất là không sợ đớn đau và thứ hai là không sợ cái chết. Phát ngôn của ông Thân đưa ra nhằm đáp trả tân Bộ trưởng Không quân Mỹ Ron Renko, người kêu gọi Washington cần phải tiếp tục tăng cường đầu tư phát triển công nghệ nhảy vọt mới để răn đe các kẻ thù của chúng ta trong tương lai. Đáp trả nhận định của Bộ trưởng Mỹ, ông Thân nói rằng quân đội Trung Quốc PLA không ngại thử thách và từng đối đầu với Mỹ vào năm 1953 trên bán đảo Triều Tiên. Ngoài ra, PLA cũng nhiều lần chạm trán với máy bay tuần thám Mỹ trên Biển Đông và Biển Hoa Đông, từng bắn hạ 5 chiếc máy bay trinh thám chiến lược U-2 của Lầu Năm Góc từ năm 1962 đến năm 1967. Lực lượng không quân Trung Quốc sẽ bảo vệ vùng trời, bảo vệ vững chắc lợi ích phát triển của quốc gia, trích lời ông Thân nhấn mạnh. Bắc Kinh và Washington đang so kè gay gắt trong cuộc đua phát triển công nghệ quân sự mới và xem nhau như đại kình địch không đội trời chung. BOA hồi đầu tháng 8 cho biết đã thử nghiệm 2 tên lửa tầm gần có thể đánh sập hệ thống thông tin của kẻ địch. Hồi năm ngoái, đơn vị tên lửa của Trung Quốc đã phóng tên lửa Đông Phong 26 từ sâu trong đất liền ở miền Tây Bắc, đánh trúng mục tiêu là một chiếc tàu di chuyển gần quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Động thái này được cho là không chỉ nhằm thử vũ khí mới mà còn để dằn mặt các hoạt động tuần hành tự do hàng hải của Mỹ trong khu vực. Bộ trưởng Không quân Kendall cho biết vào hôm 13 tháng 8 rằng quân đội Trung Quốc đang hiện đại hóa nhanh chóng hơn Mỹ dự kiến, đặt ra những thách thức an ninh to lớn đối với Washington. Ông Kendall kêu gọi Quốc hội Mỹ phải hành động quyết liệt hơn thông qua các gói đầu tư để thay thế và cải tiến kho khí tài của đất nước, trong đó bao gồm nâng cấp tiêm kích F-35 và Anh-tặc-cơ chiến lược B-21. Tôi nghĩ rằng đó sẽ là những vũ khí rất có khả năng răn đe đối với địch thủ của chúng ta, trích lời Bộ trưởng Kendall cho hay. Trong khi đó, tân đại sứ Trung Quốc tại Mỹ, ông Tần Cương, cảnh báo Washington đừng kích động một cuộc chiến tranh lạnh với Bắc Kinh và hãy tăng cường trao đổi chính thức giữa hai nước. Ông Tần đảm trách vai trò mới vào cuối tháng 7, mới đây đã có bài phát biểu đáng chú ý trong cuộc họp trực tuyến với sự tham gia của nhiều cựu quan chức Mỹ am hiểu Trung Quốc như cựu Ngoại trưởng Henry Kissinger. Ông Tần nói rằng Washington đang phán đoán sai lầm khi muốn tiếp cận Bắc Kinh với vị thế của kẻ mạnh. Đại sứ Trung Quốc đã chỉ trích chính quyền của cả hai vị tổng thống Donald Trump và Joe Biden. Cụ thể, ông Tần nói, chính sách đối địch Trung Quốc của chính phủ Mỹ tiền nhiệm đã gây tổn hại nghiêm trọng đến mối quan hệ của chúng ta và tình trạng này vẫn chưa được sửa đổi. Chúng tôi sẵn sàng thắt chặt đối thoại với Mỹ trong các lĩnh vực ngoại giao, kinh tế, tài chính, hành pháp và quân sự, cũng như muốn tái xây dựng các cơ chế đối thoại. Những việc này nhằm thấu hiểu lẫn nhau về đường lối chính sách, từ đó có thể điều chỉnh phù hợp và xử lý những điểm khác biệt theo hướng tích cực. Dù vẽ ra một viễn cảnh tươi sáng, nhưng ông Tần vẫn không quên công kích các quyết định của Mỹ ở thời điểm hiện tại. Đại sứ nói, chúng ta phải cùng nhau xây dựng mối quan hệ. Hôm nay, khi Mỹ chọn sử dụng quyền lực quốc gia để đè nặng Huawei, kết quả sẽ không như Washington mong muốn. Theo lời nhiều người Trung Quốc đã nói, Huawei không những không sụp đổ, mà nhiều tập đoàn hùng mạnh như Huawei sẽ còn tiếp tục mọc lên. Ông Tần cho rằng Mỹ đang tiến hành một cuộc chiến tranh lạnh về tư tưởng đối với Trung Quốc, gây nên những căng thẳng sục sôi giữa hai siêu cường. Đại sứ Trung Quốc tại Washington nhấn mạnh, hai khối đối đầu nhau trong chiến tranh lạnh hiếm khi nào có thể cùng tồn tại.
Tiếp tục bản tin về những động thái phòng thủ rất đáng chú ý của Đài Loan. Hòn đảo đang sắp tiến hành tập trận không kích quy mô lớn, chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống bị Trung Quốc tấn công bằng tên lửa và máy bay chiến đấu. Theo đó, cuộc tập trận mang tên Vạn An tiến hành từ ngày 15 tháng 9 trên khắp Đài Loan, bao gồm cả hai đảo có vị trí tiền tuyến là Kim Môn và Mã Tổ, nằm đối diện tỉnh Phúc Kiến ở đông nam Trung Quốc. Cuộc tập trận không kích Vạn An sẽ diễn ra song song với đợt diễn tập lớn nhất năm của Đài Loan là Hán Quang, diễn ra từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 9. Mục đích của cuộc tập trận bắn đạn thật Hán Quang là nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu của lực lượng phòng vệ. Shin Seung-wen, phát ngôn viên cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết, trước tình hình các mối đe dọa từ kẻ thù tăng lên, chúng ta sẽ tổ chức tập trận Vạn An cùng lúc với Hán Quang nhằm tăng cường sự cảnh giác toàn diện, duy trì tinh thần sẵn sàng và năng lực ứng phó với các mối đe dọa. Vấn đề này không chỉ của chính quyền mà tất cả người dân đều phải chuẩn bị tâm lý. Theo một quan chức an ninh Đài Loan, cuộc diễn tập Vạn An sẽ kiểm tra hàng loạt hệ thống cảnh báo, bao gồm hệ thống cảnh báo mối đe dọa không phận. Thiết bị này được lắp đặt vào năm 2019 nhằm cảnh báo sớm về đòn tấn công tên lửa. Trong cuộc diễn tập sắp tới, hệ thống sẽ gửi tin nhắn thử nghiệm đến tất cả mọi thuê bao di động ở Đài Loan. Cảnh sát Đài Loan cũng sẽ tham gia một phần vào cuộc tập trận, hướng dẫn cho các đơn vị dân phòng cảnh báo người dân về đòn tên lửa, bao gồm với các gia đình ở vùng sâu, vùng xa. Người dân hòn đảo trước nay được khuyến nghị cài đặt ứng dụng do cảnh sát Đài Loan phát triển để nhận cảnh báo trú ẩn nếu có tấn công từ bên kia eo biển. Tuy nhiên, năm nay do đại dịch Covid-19 sẽ không có diễn tập kiểm soát giao thông và sơ tán người dân. Cuộc tập trận Vạn An diễn ra thường niên từ năm 1978, ngày càng đóng vai trò quan trọng do Bắc Kinh đã uy hiếp Đài Bắc bằng dàn tên lửa uy lực. Cùng với đó là hành động liên tục gửi chiến đấu cơ xâm phạm vùng nhận dạng phòng không IDIZ, cũng như ráo riết tập trận bắn đạn thật xung quanh hòn đảo Từ Trì. Bên cạnh hai cuộc tập trận lớn sắp diễn ra, Đài Loan còn tính đường dài cho quốc phòng. Theo bản kế hoạch ngân sách quốc phòng năm 2022, lục quân dự kiến mua thêm 2.060 súng máy hạng nhẹ và 87 súng cối 120mm vào năm sau. Mục đích của việc này là nhằm tăng cường sức mạnh của quân đội, có thể đẩy lùi kẻ thù đổ bộ chiếm đảo. Dự kiến số súng máy này sẽ tiêu tốn của Đài Loan 429 triệu Đài tệ, tương đương với 15,5 triệu đô la. Trong khi đó, chi phí súng cối từ năm 2022 đến năm 2026 được ước tính vào khoảng 157 triệu Đài tệ. Súng cối được lục quân đánh giá là dễ sử dụng và có độ chính xác cao, rất hữu ích để ngăn cản kẻ thù từ xa. Nhìn vào số lượng, lục quân thừa nhận rõ ràng Đài Loan không địch lại đối thủ tiềm tàng của họ. Tuy nhiên, hiệu quả và tốc độ sử dụng vũ khí cũng là những yếu tố quyết định thành bại trên chiến trường. Lãnh đạo Thái Anh Văn khẳng định Đài Loan có thể trở thành lực lượng nòng cốt giúp đảm bảo hòa bình, thịnh vượng và phát triển của khu vực. Bà Thái phát biểu như trên nhân sự kiện khai mạc diễn đàn Ketagalang đối thoại an ninh châu Á-Thái Bình Dương vào ngày 31 tháng 8. Theo bà Thái Anh Văn, khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương là nơi phát triển nhanh nhất thế giới và sự ổn định của khu vực rất quan trọng đối với nền kinh tế và an ninh toàn cầu trong thế kỷ 21. Tuy nhiên, vai trò quan trọng của khu vực cũng song hành với những căng thẳng mới. Bà Thái nhấn mạnh một chế độ độc tài hùng mạnh còn đang tạo ra thêm các thử thách nghiêm trọng đối với khu vực. Theo bà Thái Anh Văn, các liên minh như Bộ Tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn Độ và Úc và dự án chiến lược kết nối Âu Á do EU khởi xướng đều đóng góp tích cực cho việc duy trì hòa bình và ổn định khu vực. Nữ lãnh đạo nói thêm, Đài Loan là một đối tác quan trọng trong nhiều lĩnh vực như về sáng kiến bảo vệ nền dân chủ, công nghệ sinh học, năng lượng tái tạo và ngành công nghiệp chất bán dẫn. Lãnh đạo Thái Anh Văn nhấn mạnh, Đài Loan luôn giữ vững trách nhiệm của mình về đảm bảo nền ổn định khu vực và luôn xem trọng các đối tác an ninh của hòn đảo. Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 1 tháng 9 nói rằng việc Mỹ can thiệp quân sự ở Afghanistan không đạt được điều gì ngoài thảm kịch và tổn thất sinh mạng cho tất cả các bên. Cụ thể, phát biểu tại buổi gặp gỡ thanh thiếu niên nhân ngày khai giảng ở vùng Viễn Đông, ông Putin cho rằng quân đội Mỹ hiện diện ở đó suốt 20 năm, chật vật áp đặt những quan điểm và tiêu chuẩn sống của họ đối với người dân Afghanistan. Kết quả chỉ toàn là bi kịch và mất mát đối với người Mỹ và thậm chí tồi tệ hơn nữa là đối với những người sống trên lãnh thổ Afghanistan. Rõ ràng không thể áp đặt bất cứ điều gì từ bên ngoài. Trước đó, ông Putin từng nhiều lần chỉ trích các nước phương Tây cố gắng đặt các giá trị của họ lên những quốc gia khác. Nga cũng phản đối chính sách của Mỹ tại Afghanistan. Quân đội Mỹ đã hoàn tất rút quân khỏi quốc gia Nam Á vào thứ Hai. Qua hôm sau, Tổng thống Joe Biden tuyên bố đã đến lúc khép lại thời kỳ các lực lượng quân sự hùng mạnh nhất thế giới, cố gắng định hình những quốc gia khác.
Ngoài ra, cuộc rút quân của Mỹ cũng gây nên cơn đau đầu cho Moscow về vấn đề an ninh, bởi Nga luôn xem vùng Trung Á là sân sau của mình và lo ngại nơi đây chứng kiến sự trỗi dậy của chủ nghĩa cực đoan. Moscow gần đây liên tục tập trận và củng cố các căn cứ quân sự ở Tajikistan, nước hàng xóm với Afghanistan. Các quan chức an ninh hàng đầu Nga đã thể hiện rõ sự lo ngại sâu sắc về nguy cơ bất ổn tràn lan ở Trung Á do sự lộng hành của các phần tử cực đoan. Dù vậy, Tổng thống Putin hồi tuần trước cho biết sẽ không can thiệp tình hình ở Afghanistan, và Moscow đã rút ra bài học từ chiến dịch quân sự của Liên Xô tại quốc gia này vào những năm 1980. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại Lầu Năm Góc vào hôm 31 tháng 8, cam kết rằng Mỹ sẽ tiếp tục giúp sức chống lại sự hiếu chiến của Nga. Tướng Austin khẳng định, Ukraine có thể tin tưởng vào sự ủng hộ của chúng tôi khi đối đầu với sự hung hăng của Nga. Người đứng đầu Lầu Năm Góc cũng bày tỏ kỳ vọng Ukraine trở nên ổn định về an ninh, phát triển thịnh vượng và dân chủ hơn. Washington đã luôn là đồng minh vững chắc nhất của Ukraine kể từ năm 2014, thời điểm Nga sáp nhập bán đảo Crimea và bùng nổ cuộc giao tranh ở miền đông Ukraine, khiến 14.000 người thiệt mạng trong 7 năm qua. Sân bay quốc tế Abha của Ả Rập Saudi hôm thứ Ba ngày 31 tháng 8 đã bị drone thiết bị không người lái tấn công, khiến 8 người bị thương. Ngay sau đó, giới chức cho biết đã thực hiện ứng phó khẩn cấp để bảo vệ hành khách và giảm thiểu ảnh hưởng của vụ nổ đối với các chuyến bay. Sân bay và khu vực xung quanh cũng gánh chịu một số tổn thất do đòn tấn công, bao gồm bàn ghế và một phần trần nhà rơi xuống. Tuy nhiên, do drone đã bị bắn hạ khi đang di chuyển, nên giới chức đã giảm thiểu được sức phá hoại của vụ nổ. Tọa lạc tại miền nam Ả Rập Saudi, sân bay quốc tế Abha chỉ cách biên giới Yemen khoảng 200 km. Về phía bắc, sân bay này từ lâu đối diện với nguy cơ bị tấn công bằng drone và tên lửa của lực lượng Houthi, nhằm đáp trả liên quân do Ả Rập Saudi dẫn đầu thực hiện chiến dịch quân sự ở Yemen từ năm 2015. Người chịu trách nhiệm chính của sân bay cho biết, chúng tôi không hủy các chuyến bay vì đòn tấn công. Không chỉ hôm nay, chúng tôi đã nhiều lần đối diện với mối đe dọa tương tự và tất cả các chuyến bay đều đi đến an toàn. Lực lượng vũ trang Ả Rập Saudi cũng cho biết họ đánh chặn drone mang chất nổ nhằm vào sân bay vào sáng sớm thứ Ba, vụ việc không gây ra bất kỳ thương vong nào. Sau khi Mỹ rút quân, các chiến binh Taliban đã tuần hành khá dày đặc trên đường phố Kabul vào hôm 1 tháng 9. Họ nói việc này nhằm bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân, trong lúc nhiều chiếc ghế quyền lực vẫn bỏ trống trong bộ máy điều hành sau khi Taliban tiến vào thủ đô Afghanistan. Một chiến binh tên Ubla cho biết với Reuters, 200 người đang ở trong khu vực này cùng với tôi chịu trách nhiệm về sự an toàn của họ. Chúng tôi sẽ bảo vệ tài sản, danh dự, nhân phẩm và an toàn của người dân. Theo Reuters, một vài người dân tin rằng gần đây tình trạng cướp bóc đã ít xảy ra hơn. Taliban hiện tập trung vào duy trì hoạt động của các ngân hàng, bệnh viện và một số cơ quan hành chính sau khi Mỹ và đồng minh chấm dứt cuộc chiến 20 năm. Dù vậy, Taliban chưa chính thức công bố về bộ máy chính phủ mới. Người dân thủ đô Bangkok, Thái Lan vào hôm qua ngày 1 tháng 9 đã đổ xô quay lại các trung tâm thương mại sau khi các biện pháp nghiêm ngặt chống Covid-19 nới lỏng, đem lại sự nhẹ nhõm và hy vọng về giai đoạn bình thường mới. Tiệm cắt tóc, làm đẹp, massage chân, sân vận động ở 29 tỉnh nguy cơ cao cũng đã được cho phép nối lại hoạt động. Các nhà hàng giờ đây cũng có thể nhận khách ngồi lại thưởng thức sau gần 3 tháng áp đặt các biện pháp giới nghiêm. Tuy nhiên, giới chức yêu cầu các đơn vị kinh doanh phải đảm bảo nhân viên phục vụ đã tiêm đủ 2 liều vaccine và thường xuyên test nhanh kháng nguyên. Đồng thời, thực khách cũng phải chứng minh đã tiêm vaccine và có phiếu xét nghiệm âm tính. Việc nới lỏng hạn chế, điều chỉnh các biện pháp phong tỏa là điều rất cần thiết để đảm bảo sức khỏe cho nền kinh tế, theo giới chức Thái Lan cho biết. Đất nước Đông Nam Á này vẫn đang chống chọi với đợt bùng phát Covid-19 khốc liệt nhất trong lúc cố gắng đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng. Hiện 11% trong số hơn 66 triệu người dân Thái Lan đã tiêm phòng đầy đủ. Thái Lan vào hôm 1 tháng 9 báo cáo có thêm 14.800 ca nhiễm mới, nâng tổng số bệnh nhân lên 1,2 triệu người, bao gồm hơn 11.800 trường hợp tử vong. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.